Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái món bánh mặn nè. Một món bánh mặn thập cẩm ngon mà làm cũng nhanh gọn nữa. Ngon hơn và dễ hơn so với mình làm bánh đúc mặn truyền thống. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện luôn ha. Đầu tiên thì mình dùng một chén bột gạo 150g. Bên đây là 50g bột năng, 400ml nước cốt dừa nha, nước cốt đặc thì nó béo. Sẽ pha bột, các bạn sẽ cho hết bột gạo nè, bột năng mình cũng cho vô luôn. Rồi tiếp theo là nước cốt dừa. Cái phần bột mà các bạn lường bằng chén thì mỗi một chén ngang miệng là 150g, không có cân thì các bạn cứ lường nha. Hoặc là mình múc muỗng thì một muỗng lưng là 10g, tương đương là 15 muỗng bột gạo. Khuấy cho bột nó đều ra thì bây giờ mình sẽ lọc qua cái rây để cho nó mịn hơn, và những cái bụi bặm mình lọc mình bỏ đi thì phần bột của mình nó mới sạch. Bột gạo lọc thì nó thơm ngon nhưng mà nó hơi bị bụi cát. Còn các bạn dùng cái tinh bột gạo loại mịn thì nó sẽ hơi bị hôi một chút nhưng mà nó sạch. Phần nhân ở đây thì mình chuẩn bị là một cây lạp xưởng nha. Lạp xưởng này là lạp xưởng khô Lạp xưởng khô thì nó sẽ thơm hơn. Xắt ra nhỏ nhỏ để chút nữa mình trộn vào trong bột thì phần bột của mình nó sẽ đều. Tiếp theo là mình có nửa cái củ sắn, mình cũng xắt sợi ra nhỏ nhỏ nha, không có nhiều đâu, ít thôi à. Rồi các bạn xắt hạt lựu lại cho nó đều ha, nhỏ nhỏ thì nó sẽ đều hơn. Tại vì bánh này là bánh thập cẩm, mình cho trực tiếp hết vô nên đừng có xắt to quá. Cà rốt thì mình có ở đây 1/3 củ thôi, đừng có cho nhiều quá ha. Mình cho mọi thứ một ít tại vì mình làm ra cái khuôn nhỏ Nếu như mà các bạn làm mà nhiều hơn thì mình tăng tất cả các nguyên liệu lên. Mình xắt hạt lựu lại cho nó đều. Hành lá cũng xắt ra nhỏ nhỏ một chút nữa mình cho vào thì nó sẽ thơm và tăng thêm cái màu sắc ngon cho bánh nữa. Xắt xong thì để qua một bên. 2 muỗng canh tôm khô ngâm nước cho nở mềm. Bên đây là nửa chén thịt xay, củ hành tím băm nhỏ. Rồi xong rồi nè. Cái phần hồi nãy mình đã xắt xong thì mình để riêng ra. Một chút nữa mình sẽ đem đi xào nha. Cho vào chảo 2 muỗng canh dầu thì các bạn phi thơm cái phần hành tím. Hành tím này là mình dùng 3 củ nhỏ nhỏ. Rồi cho tôm khô vô xào. Cái phần tôm khô các bạn xào trước vậy nè, nó sẽ săn và nó thơm hơn. Xào cho nó dậy mùi thơm lên là được rồi. Mình sẽ lấy ra. Mình cũng phi thơm hành tím rồi cái cho tiếp phần lạp xưởng vô, mình cũng xào sơ qua ha, cho nó thơm. Rồi cái cho thịt vô. Thì phần thịt này nếu các bạn thích ăn thịt nạc băm thì mình băm, còn không thôi thì mình xắt hạt lựu giống như là lạp xưởng cũng ngon luôn nha. Rồi bây giờ sẽ cho tiếp củ sắn và cà rốt vô xào nè. Phần nhân này thì các bạn nhớ mình xào lửa lớn nha. Gia vị thì mình có đường, muối, hạt nêm và tiêu, thì các bạn có thể điều chỉnh gia vị lại. Mình cho mọi thứ là nửa muỗng cà phê thôi. Nguyên liệu cũng ít và ở trong lạp xưởng tôm khô nó cũng có gia vị sẵn rồi Mình đảo đều lên nữa là được rồi. Cuối cùng là mình cho hành lá vô. Rồi xong rồi các bạn khuấy đều bột mình cho vô luôn nha. Xào bột ở trên lửa vậy nè sẽ giúp cho bột của mình nó sệt lại hơn, thì chút nữa mình cho cái phần bánh và khuôn nó sẽ dễ. Khi mà mình hấp nó không có bị lắng ở dưới đáy. Các bạn đảo một chút xíu ha để cho nó sệt lại. Cho bột vô thì mình nhớ đảo, không thôi là nó sẽ bị đóng ở dưới đáy chảo nó dễ bị khét lắm. Các bạn xem video của mình nếu mà thích kênh thì đăng ký ủng hộ mình ha. Và mình có thêm một cái kênh Alo Trà Vinh 2 về du lịch. Các bạn cũng có thể xem thêm và vui lòng đăng ký ủng hộ kênh mình nữa nha. Bắt đầu nó sẽ sệt lại vậy là được rồi. Mình dùng cái khuôn ở đây là cái khuôn 18 nè. Quét sơ một lớp dầu cho nó đừng có bị dính. Xong rồi các bạn hãy lấy phần bột mình cho vô. Bột cho vô thì mình dàn mỏng ra. Tại vì ở trong bột nó cũng có nước cốt dừa rồi, nó cũng đã chống dính một phần rồi,
mình quét sơ cái phần khuôn nữa, không có cần hấp nóng trước đâu. Cho bột vô trực tiếp luôn, rồi cái mình dàn cho cái lớp mặt này nó bóng ha, nó phẳng ra và nó bóng, thì chút nữa bánh hấp lên nó nhìn nó sẽ bắt mắt hơn. Rồi xong rồi cái phần tôm khô hồi nãy mình xào nè, các bạn sẽ cho lên trên mặt nha. Mình dàn mỏng ra, nhìn nó cho nó bắt mắt. Hoặc là các bạn không thích trang trí lên trên mặt đó, thì mình sẽ cho trực tiếp vào trong bột luôn. Mình trộn đều luôn thì phần tôm khô nó sẽ nằm ở trong giữa bánh. Cuối cùng là thêm vài cái hành lá nữa. Vậy là xong một cái khuôn bánh rồi, sẽ bắt đi hấp. Nước ở trong nồi nó cũng sôi rồi á. Mình thường sẽ nấu nước sôi sẵn để dễ tính thời gian hấp bánh cho nó chín kỹ. Đậy nắp lại thì các bạn hấp ở lửa dừa thôi, khoảng 20 phút là nó chín. Đủ thời gian thì mình mở nắp ra ha. Các bạn có thể kiểm tra bằng cái tăm rim á. Mình xăm vào giữa khuôn, thấy nó không còn bột ướt nữa là bánh nó chín. Bánh chín thì mình sẽ lấy ra chờ cho nó nguội bớt. Phần bánh các bạn để khoảng 1 tiếng đồng hồ cho nó nguội bớt thì cái khuôn bánh của mình nó dễ tróc. Và bánh ăn nó cũng ngon hơn so với lúc còn nóng ha. Mình sẽ lấy ra dễ dàng luôn, nó không có bị dính khuôn đâu. Đây, cái khuôn bánh nhìn hấp dẫn quá ha. Bánh mặn thập cẩm, có tôm khô ở trên mặt nhìn thấy rất là ngon luôn. Kết hợp với nước mắm chua ngọt, thêm một chút đồ chua củ cải nữa. Bánh nguội thì mình cắt ra nó cũng dễ hơn, nó sẽ dai dai hơn so với lúc còn nóng. Cắt ra những cái miếng nhỏ nhỏ vậy nè. Một món bánh thập cẩm mà ăn ngon giống như là mình ăn bánh đúc truyền thống vậy đó. Mà làm cách này mình thấy nhanh và tiện hơn, khỏi cần phải hấp bột riêng rồi xào nhân riêng nữa. Ngon lắm các bạn. Bột thì nó mềm, nó dai và nó có cái độ béo. Dai ít thôi ha, không có dai nhiều đâu. Chủ yếu là cái phần mềm và béo ngon, thì cái bánh mặn của mình nó mới hấp dẫn. Đây, mình sắn bột cho các bạn xem nè. Bột mềm mại, ngon lắm. Có thêm nước cốt dừa thì tăng thêm cái độ ngon cho món bánh. Thường các loại món bánh truyền thống của miền Tây là phải kết hợp với nước cốt dừa. Một món bánh đơn giản được làm từ nước cốt dừa và bột gạo. Mình có thêm chút bột năng để tạo thêm cái độ dai ngon. Còn ngoài ra các bạn dùng bột gạo hoàn toàn cũng ngon luôn nha. Bây giờ thì mình chúc các bạn ngon miệng với món bánh đúc mặn thập cẩm đơn giản mà siêu ngon luôn. Nếu như chưa đăng ký kênh thì vui lòng đăng ký ủng hộ Alo Trà Vinh và để xem các video miễn phí nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.